Thân chào đến người nghe podcast về ẩm thực. Hôm nay mình sẽ nói về một đề tài. Bạn có thể ăn gì khi đang cho con bú? Có rất nhiều lời khuyên về chế độ ăn uống dành cho phụ nữ mang thai. Nhưng nếu sau khi bế em bé trên tay, bạn có thể ăn bất cứ thứ gì mình muốn, thì sao? Về cơ bản, bạn có thể sống bình thường ngay cả khi bạn đang cho con bú. Điều quan trọng là bạn không chỉ nghĩ đến mọi thứ bị cấm, mà còn tập trung vào việc đảm bảo bạn nhận được đủ mọi thứ bạn cần. Thời kỳ cho con bú là cơ hội tuyệt vời để hình thành thói quen ăn uống tốt cho cả gia đình. Đối với các bà mẹ đang cho con bú, sữa luôn được ưu tiên hàng đầu để đảm bảo đầy đủ chất dinh dưỡng mà không phụ thuộc vào chế độ ăn của mẹ. Chế độ ăn uống không phù hợp sẽ ảnh hưởng đến lượng dự trữ sữa của người mẹ. Chế độ ăn uống đa dạng là một bà mẹ mới thường có quá nhiều thứ mới mẻ đến nỗi bạn nhanh chóng quên mất việc ăn uống. Nhưng mọi người nên ăn uống điều độ, tốt nhất là 4 bữa một ngày, cộng thêm đồ ăn nhẹ. Chế độ ăn uống nên bao gồm nhiều trái cây và rau quả, các sản phẩm ngũ cốc nguyên hạt, bánh mì và ngũ cốc, các sản phẩm từ sữa có chứa ít chất béo, đậu, đậu lăng và các loại hạt, cá. Điều này đặc biệt quan trọng để hấp thụ axit béo omega 3 vào sữa. Các axit béo này có trong các loại cá nhiều dầu như cá trích, cá thu và cá hồi, nhưng cũng có trong các loại cá nạc. Cục Y tế Na Uy khuyến cáo nên ăn cá từ 2 đến 3 lần mỗi tuần. Những người không ăn cá nên dùng dầu gan cá tuyết. Thịt nạc, cả thịt đỏ và thịt trắng. Trứng. Bạn có thể ăn thêm vitamin C cùng với bánh mì vì điều này sẽ giúp hấp thụ sắt dễ dàng hơn. Có thể có một ly nước cam hoặc một miếng ớt chuông ở bên cạnh. Nhiều người bị cạn kiệt lượng sắt dự trữ sau khi mang thai. Nếu người mẹ xây dựng chế độ ăn dựa trên những thực phẩm này và tuân theo nhu cầu của mình, cả bà mẹ và đứa trẻ đều sẽ nhận được đủ chất dinh dưỡng cần thiết. Hầu hết, các bà mẹ sẽ tự nhiên giảm được số cân thừa mà họ đã tăng trong thời kỳ mang thai và trong thời gian cho con bú. Uống. Khi đang cho con bú, điều quan trọng là bạn phải uống đủ nước, nhưng bạn nên chọn lọc loại đồ uống mình muốn uống. Ngoài ra, khi đang cho con bú, bạn cần hạn chế lượng caffeine. Lượng tiêu thụ này ngày không được vượt quá từ 150 đến 200 mg, tương đương với 2 cốc cà phê hoặc cola. Quá nhiều caffeine có thể khiến trẻ bồn chồn và gây rối loạn giấc ngủ. Xin lưu ý rằng, một số loại nước ngọt, đồ uống thể thao và đồ uống tăng lực cũng chứa caffeine. Tương tự như vậy với trà. Tôi khuyên bạn nên uống nhiều nước và thêm một ít nước ép trái cây và Bliss hoặc là Faris. Bạn có thể uống trà nhưng không nên chọn trà đen vì nó có chứa caffeine. Thay vào đó, hãy uống trà tầm xuân hoặc là trà làm từ chiết xuất trái cây nguyên chất. Trà thảo mộc, trà rooibos và trà cho con bú có thể chứa độc tố thực vật, có thể đi vào sữa mẹ và gây hại cho em bé. Cách an toàn nhất
là tránh loại trà này càng nhiều càng tốt. Sau đây là một số loại thực phẩm có những huyền thoại liên quan đến chúng. Một số trẻ có thể gặp vấn đề về khí và phản ứng với một số loại thực phẩm nhất định, nhưng không phải lúc nào cũng dễ dàng biết chính xác nguyên nhân gây ra phản ứng. Một số trẻ có thể bị đau bụng khi ăn củ cải, bông cải xanh, đại hoàng, mơ hoặc mận khô. Những người khác có thể bị đau bụng hoặc tiêu chảy vì ăn nhiều dưa, đào, dâu tây và các loại trái cây tươi khác. Hành tây và bắp cải. Nhiều người tin rằng em bé phản ứng với hành tây hoặc bắp cải. Do đó, lúc đầu bạn nên theo dõi phản ứng của bé. Mặc dù lúc đầu trẻ có thể có phản ứng, nhưng tình trạng này thường sẽ cải thiện theo thời gian, trong thời gian cho con bú. Tỏi. Một số trẻ thực sự uống nhiều sữa hơn khi mẹ chúng ăn tỏi, vì nó giúp tăng thêm hương vị cho sữa. Tương tự như vậy với vani. Cam quýt. Một số trẻ sơ sinh phản ứng với trái cây họ cam quýt. Nếu bạn nhận thấy con bạn nằm trong số đó, có lẽ không nên uống quá nhiều nước cam. Bạn có thể thoải mái ăn trái cây thay thế, nó cũng giúp bạn no lâu hơn. Nước có ga. Không có lý do gì khiến em bé có phản ứng nếu bạn uống thứ gì đó có ga. Nó sẽ không đi vào sữa. Con yêu. Trẻ em dưới 1 tuổi không nên ăn mật ong vì có nguy cơ mắc bệnh ngộ độc ở trẻ sơ sinh. Nhưng việc bà mẹ đang cho con bú có ăn mật ong hay không cũng không quan trọng. Thích đồ ngọt và sô-cô-la. Nhiều bà mẹ đang cho con bú chia sẻ rằng họ cảm thấy như thể những lối đi bán bánh kẹo đang chào đón họ khi họ đi mua sắm. Không có lý do cụ thể nào khiến họ cảm thấy như vậy. Có lẽ nguyên nhân chủ yếu là do sự biến động lượng đường trong máu. Các bà mẹ đang cho con bú cần thêm một chút năng lượng, nhưng không quá 2 lát bánh mì và 2 ly sữa tách béo mỗi ngày. Nếu các bà mẹ đang cho con bú ăn thêm chất này, cơ thể sẽ tạo ra lượng đường cần thiết từ carbohydrate thô, trái cây và rau quả. Vậy thì bạn không thể cần thêm vị ngọt nữa. Tuy nhiên, không có gì sai khi kết thúc bữa tối bằng một vài miếng sô-cô-la. Một chút đường thì hoàn toàn ổn, và bạn có thể ăn một lượng vừa phải, ví dụ như sô-cô-la mà không có sợ bị trẻ đau bụng, tiêu chảy hoặc táo bón. Dị ứng. Trước đây, người ta khuyên cáo các bà mẹ đang cho con bú nên cẩn thận với một số loại thực phẩm vì có thể gây dị ứng. Nghĩa là một số loại thực phẩm có thể góp phần gây dị ứng ở trẻ khi chúng lớn lên. Điều này đặc biệt quan trọng đối với những gia đình có người bị dị ứng. Ví dụ về các loại thực phẩm cần cẩn thận là dâu tây, động vật có vỏ và các loại hạt. Điều này đã thay đổi cách đây vài năm. Không có lý do gì để tránh ăn thực phẩm để ngăn ngừa dị ứng. Nhưng nếu có những điều mà bản thân người mẹ không thể chịu đựng được, tất nhiên bà phải cắt bỏ chúng vì lợi ích của chính bà. Nếu trẻ bị phát ban nghiêm trọng hoặc chậm phát triển, có thể cần phải tìm hiểu xem trong chế độ ăn uống của người mẹ có loại thực phẩm nào khiến trẻ bị dị ứng hay không. Sữa bò là thực phẩm mà hầu hết trẻ em đều bị dị ứng. Điều này áp dụng cho khoảng 2-3%.
Trong những trường hợp như vậy, người mẹ nên cắt sữa khỏi chế độ ăn của mình trong vài tuần và xem liệu điều đó có hiệu quả hay không. Hãy tìm lời khuyên từ chuyên gia dinh dưỡng hoặc chuyên gia chăm sóc sức khỏe khác để được trợ giúp đánh giá và lập ra chế độ ăn uống hoàn chỉnh. Sữa bò là nguồn cung cấp canxi quan trọng nhất của chúng ta, và nếu không có sữa bò trong chế độ ăn, chúng ta sẽ cần phải bổ sung chất canxi. Chế độ ăn kiêng và độc tố môi trường. Phụ nữ đang cho con bú được khuyến cáo không nên cố tình ăn kiêng trong thời gian cho con bú. Việc phụ nữ giảm cân khi cho con bú là hoàn toàn tự nhiên. Nhưng bạn không nên cố gắng giảm cân càng nhanh càng tốt. Các bà mẹ lưu trữ độc tố môi trường trong mô mỡ và chất này sẽ đi vào sữa mẹ. Cho con bú gần như là cách duy nhất để loại bỏ những chất này. Đứa trẻ đầu tiên sẽ hấp thụ nhiều chất độc hại nhất từ môi trường. Sau đó, những đứa trẻ tiếp theo sẽ hấp thụ ít dần. Điều này thực sự nghe có vẻ khá đáng sợ, phải không? Nhìn chung, chúng ta không có mức độ độc tố môi trường cao như vậy ở Scandinavia. Nhưng chúng ta có thể tự bảo vệ mình tốt nhất bằng cách ăn chất chống oxy hóa để bảo vệ tế bào. Chúng ta có được chất này thông qua trái cây và rau quả. Nhưng đừng bắt đầu bất kỳ chế độ ăn kiêng nào. Những ngôi sao loại bỏ mỡ bụng chỉ trong vòng vài tuần không phải là hình mẫu khỏe mạnh các bạn ạ. Chế độ ăn kiêng cũng có thể ảnh hưởng đến việc sản xuất sữa. Hãy tin rằng điều quan trọng nhất là ăn uống lành mạnh và học cách lắng nghe tín hiệu đói và no của cơ thể. Cơ quan an toàn thực phẩm Na Uy có lời khuyên dành cho các bà mẹ đang cho con bú, bao gồm trong tờ hướng dẫn cách cho con bú do Tổng cục Y tế Na Uy xuất bản. Bạn sẽ tìm thấy thông tin về một số loại hải sản mà bạn nên tránh để tiêu thụ ít chất độc hại cho môi trường nhất có thể, như cá bơn Greenland trên 3 kg, cá chó, cá rô dài trên 25 cm, cá hồi trên 1 kg, cá hồi chấm trên 1 kg, gan cá, ruột cua, các loại cá kỳ lạ như cá mập, cá kiếm, cá đuối, cá ngừ tươi, cá ngừ đóng hộp thì cũng có thể xài được, và thịt cá voi. Điều gì xảy ra khi đứa trẻ phản ứng? Nếu bạn ăn thứ gì đó khiến bé có phản ứng, sẽ không mất nhiều giờ trước khi bạn nhận thấy phản ứng đó ở bé. Nếu bạn nghĩ bé không thể dung nạp được một số loại thực phẩm nhất định, bạn có thể thử cắt giảm chúng trong một tuần. Nhưng bạn không nên cắt bỏ những nhóm thực phẩm quan trọng mà không có lý do chính đáng. Hành tây và bắp cải vẫn có thể chế biến bình thường mà không cần thời gian. Do đó, không có vấn đề gì. Nhưng chúng ta thường thấy các sản phẩm từ sữa trở thành thủ phạm gây hại và bị đổ lỗi quá nhiều. Sữa là nguồn cung cấp canxi quan trọng. Vì vậy, nếu bạn cắt bỏ sữa, bạn nên dùng thêm thực phẩm bổ sung canxi và tham khảo ý kiến chuyên gia dinh dưỡng hoặc chuyên gia chăm sóc sức khỏe khác. Nhưng không phải lúc nào cũng dễ dàng xác định được trẻ sơ sinh phản ứng với điều gì. Phải không các bạn? Mình cũng từng làm mẹ và mình cũng từng sanh con.
Và vào thời điểm đó thì con mình thường hay ọc sữa ra các bạn. Cho nên điều quan trọng là đứa bé nên nằm sấp. Con mình á, thì từ bé đã hay nằm sấp các bạn. Khi mình nói đến vấn đề này, mình rất là nhớ con mình nha các bạn. Dù rằng năm nay mình đã 60 tuổi, nhưng mình còn nhớ rất rõ khi mình sanh con như thế nào, và trong thời gian con mình còn nhỏ như thế nào, và trong những lần đó mình bị trầm cảm như thế nào. Và khi mình trầm cảm, mình đối xử với con và chồng mình như thế nào. Rất là khó quên nha các bạn. Bởi vì mình chỉ lấy có một đời chồng, còn tạm sống chung với ai hoặc là có bồ bịch, nó không giống như mình sanh đứa con cho người chồng đầu đời của mình đâu nha các bạn. Đấy, đây là một lời tâm sự trong cái podcast của mình, và mình tạm xin dừng nơi đây. Chúc các bạn đón nghe những podcast kế tiếp. Thân chào tạm biệt và hẹn tái ngộ. Anh Thư Nguyễn, Daily Life Podcast.